Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 18, sau khi thành lập đội săn ma, Long Hạo Thần đã cùng những người khác tiến vào căn cứ ma tộc để săn bắt ma thú. Nhiệm vụ lần này của cả đám là lấy mạng 100 tên ma tộc. Hiện tại chỉ còn thiếu 5 tên nữa, dù cho Long Hạo Thần đã ngăn cản, nhưng với tư cách là đội trưởng cùng phong cách tốc chiến tốc thắng, cho nên Lâm Giai Lộ đã quyết định tiến sâu vào bên trong căn cứ ma tộc. Lúc này, cả đám đã tiến vào một dải sương mù bao quanh, chớp mắt là hài cốt ma tộc với kích thước khổng lồ khiến tất cả phải trợn mắt há mồm. Đang thời điểm mọi người thương lượng đối sách, trong lúc bất chợt, Long Hạo Thần vẫn lặng lặng lắng nghe chợt hét lớn một tiếng. Cẩn thận, có địch nhân! Vừa nói, thời khắc hắn nắm trong tay kiếm quang chợt giơ lên, một tầng đạm kim sắc quang mang trong nháy mắt đem 5 người bao phủ ở bên trong linh quang cháo. Là Lỗ Khắc tộc, 5 người cũng là thế hệ trẻ tinh anh của Hạo Nguyệt Thành, dưới khiếp sợ ngắn ngủi, tất cả đều phản ứng lại. Lý Kinh hét lớn một tiếng, đồng thời trong tay một đôi xích lóng lánh hồng sắc quang mang hung hăng đâm vào trong lòng đất. Mang theo vũ khí dính máu từ trên mặt đất rút ra, ngay sau đó mọi người chỉ cảm thấy dưới chân chợt lạnh, mặt đất đã bị đông lại cứng như sắt vậy. Lâm Giai Lộ đem băng tường thuật trực tiếp tác dụng ở dưới chân bọn hắn. Xuất hiện trước mặt cả đám là một người tướng mạo nhanh ác, nhìn qua có chút tương tự với sinh vật quái dị của nhân loại. Mặc dù bọn Long Hạo Thần ở tại thánh địa của mình cũng học tập kiến thức ma tộc, vượt qua sự kiểm tra, cũng xem các chủng tộc của ma tộc trong sách, nhưng chân chính đối mặt với ma tộc, bọn họ vẫn không khỏi hơi khẩn trương lên. Lúc này, vây quanh 5 người Long Hạo Thần, ước chừng hơn chục tên chiến sĩ Lắc tộc, bởi vì địch nhân là từ 4 phương 8 hướng phóng tới. Vì vậy, trừ Lâm Giai Lộ ở ngoài, 4 người khác đều tự chiến đấu. Mặc dù tâm tình có chút khẩn trương, nhưng bọn hắn dù sao cũng là tứ giai chức nghiệp giả, không hề vọng động. Giữ vững trận hình đem Lâm Giai Lộ che chắn ở chính giữa, rồi giơ vũ khí lên phát động công kích. Đầu tiên, phát động là Long Hạo Thần cùng Hạo Nguyệt bên cạnh. Hai cái đầu to dâng lên, tiểu hỏa há miệng, một viên hỏa cầu phun ra, tiểu quang cũng không yếu thế. Một đạo quang tiễn tốc độ nhanh hơn điện bắn tới. Kim sắc quang hoàn làm 5 người Long Hạo Thần trong lòng từ khẩn trương biến thành kiên nghị. Đây là tín niệm quang hoàn, cùng thủ hộ ấn tứ giống nhau, cũng là thủ hộ kỵ sĩ phụ trợ kỹ năng. Trong trận hình trung ương, Lâm Giai Lộ lúc này mới vừa hoàn thành một ma pháp. Long Hạo Thần tuổi nhỏ như vậy, nàng tự nhiên muốn chiếu cố hắn. Nhưng ma pháp của nàng vừa mới hoàn thành, bên này Long Hạo Thần chiến đấu đã kết thúc. Không chỉ có như thế, hắn còn phóng ra 2 quần thể kỹ năng phụ trợ mọi người. Lý Kinh cùng Trần Thần sau một khắc đã giải quyết xong 2 gã địch nhân. Trần Tư là thuận chiến sĩ, phòng ngự mạnh hơn công kích, nhưng có Lâm Giai Lộ băng thương thuật phụ trợ, lúc này cũng chiến đấu tốt được. Trong lúc mọi người giật mình nhìn Long Hạo Thần, đột nhiên Long Hạo Thần sắc mặt đại biến, một lần nữa hét lớn một tiếng, cẩn thận, kim quang lóng lánh lại là linh quang cháo. Nhưng là lần này linh quang cháo cơ hội xuất hiện ở hiện trong nháy mắt rồi vỡ luôn. Lúc này mọi người mới mơ hồ thấy một đạo thân ảnh trong suốt nhanh như tia chớp hiện ra bên cạnh Lâm Giai Lộ. Tốc độ của kẻ địch thật sự quá nhanh, mọi người còn đang ngẩn ra, Long Hạo Thần có thể kịp thời thuần phát linh quang cháo đã là cực hạn của hắn. Vô luận là khoảng cách hay tốc độ, hắn cũng không thể cứu viện Lâm Giai Lộ kịp được. Lưỡi dao sắc bén lạnh lẽo kích thích ra cổ Lâm Giai Lộ run rẩy. Khi Long Hạo Thần hô to cẩn thận, trong nháy mắt nàng đã cảm nhận được phần lạnh lẽo này. Đừng nói nàng là một gã đại ma pháp sư, coi như là một gã ma đạo sư, trong một dưới tình huống như vậy cũng không có biện pháp gì. Lâm Giai Lộ thất thần ngã quỵ xuống, pháp trượng trong tay cũng rơi ra. Khoảnh khắc sinh tử này đối với nàng mà nói quả thật quá đáng sợ. Trên cổ có hơi chút đau đớn, trên miệng tràn đầy máu, cảm giác sợ hãi mãnh liệt làm nàng toàn thân bủn rủn, hoàn toàn quên mất tấn công. Quang diệu chi tuấn trong tay Long Hạo Thần đón lấy ngăn chặn, giống như một lệch trời không thể vượt qua, tùy ý đối phương công kích điên cuồng thế nào đều không thể vượt qua một bước. Địch nhân ẩn hình quả thật là lợi hại, thân thể trên không trung hơi méo mó tránh né Lý Kinh công kích, nhưng nói cũng kỳ quái, hắn tựa như chỉ nhận thức mỗi Long Hạo Thần, toàn lực tập trung công kích hắn. Vì quá sợ hãi, hơn nữa tinh thần bất ổn, cho nên Lâm Giai Lộ giao lại huy hiệu đội trưởng cho Long Hạo Thần để hắn chỉ huy đội hình. Năng lực bộc phá của hắn trong chiến đấu ai cũng có thể thấy, đối với việc này là hoàn toàn đồng ý. Chúng ta lúc này lập tức rời đi thôi, hướng liên minh từ từ rút lui, nếu có cơ hội hoàn thành nhiệm vụ, không có cơ hội trước hết trở về liên minh phụ cận. Đầu tiên phải giữ được tính mạng của mình thì mới có cơ hội chiến đấu tốt hơn. Một lời này của Long Hạo Thần hiển nhiên được mọi người hưởng ứng, tình huống vừa rồi quả thật là quá nguy hiểm. Đến đây thì cũng hết tập 19 Thần ấn vương tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.